Bạn có dám nhìn thẳng vào ánh mắt của châu U Linh Quỷ, nơi mỗi con sóng đều mang theo một lời gọi chết chóc? Trong văn hóa tâm linh Á Đông, có những loài quỷ không chỉ gieo rắc nỗi sợ, mà còn là hiện thân của những bi kịch, oan trái và khát vọng siêu thoát. Hôm nay, Huyền Môn Ký Sự sẽ đưa bạn khám phá 5 loài quỷ đáng sợ bậc nhất, từ những oan hồn chết trôi, cô hồn lang thang đến ác quỷ dưới nước. Mỗi loài đều mang trong mình một câu chuyện khiến người sống phải lạnh gáy. Trước khi bắt đầu, tôi xin được nhắc lại rằng kênh này chuyên chia sẻ những tư liệu bí ẩn về huyền môn, từ linh thú, dị giới đến bùa chú cổ đại hay những ghi chép thất truyền khó tìm trong các thư tịch cổ. Nếu bạn hứng thú với thế giới kỳ dị đầy huyền bí này và muốn luôn nhận được những tư liệu hiếm có, hoàn toàn miễn phí, hãy đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ video nào từ Huyền Môn Ký Sự nhé. Được rồi, giờ thì chúng ta cùng bước vào phần nội dung chính. Giữa biển đêm sương mù, có những linh hồn đang cất tiếng gọi từ quá khứ. Châu U Linh Quỷ. Châu U Linh Quỷ là tên gọi dành cho những linh hồn vất vưởng chết trên biển, mang theo nỗi oán hận và nỗi cô độc vô tận giữa sóng dữ đại dương. Hình dạng của châu U Linh Quỷ thường được miêu tả là những thi thể trôi nổi, dập dềnh theo từng con sóng, ánh mắt trống rỗng, miệng hé mờ như đang gọi tên ai đó giữa màn sương mù mặn chát. Tương truyền, ở gần đảo Hải Nam có một vùng biển cấm địa tên gọi Quỷ Khóc Than, nơi người dân bản địa tuyệt đối không dám bén mảng. Những ai cả gan vượt qua vùng nước này đều có nguy cơ đối mặt với những đợt sóng lớn bất thường. Trên đầu ngọn sóng, thi thể của châu U Linh Quỷ sẽ xuất hiện, đuổi theo con thuyền như thể cố tìm kiếm một điều gì đó chưa kịp nói ra từ kiếp trước. Có người nói rằng nếu gặp châu U Linh Quỷ, chỉ cần thành tâm ném cơm xuống biển là có thể xoa dịu họ. Bởi những linh hồn này không nhất thiết muốn hại người, họ chỉ đang kiếm tìm một chút ấm áp, một chút tưởng nhớ từ nhân gian. Tuy nhiên, cũng có dị bản cho rằng đây là oán hồn của những nạn nhân đắm tàu, mang theo lòng thù hận và sẽ tìm mọi cách để kéo người sống xuống đáy biển để cùng chung số phận. Điều kỳ lạ là không chỉ tồn tại trong truyền thuyết Trung Hoa, hình ảnh châu U Linh Quỷ cũng xuất hiện trong nhiều nền văn hóa khác, đặc biệt là Nhật Bản, nơi gọi chúng bằng những cái tên khác nhau như Funayure hay Shiranui, với cùng một đặc trưng, hồn ma lênh đênh trên biển mãi không được siêu sinh. Trong kho tàng truyền thuyết dân gian, châu U Linh Quỷ không chỉ là biểu tượng của bi kịch giữa người và biển, mà còn là lời cảnh tỉnh về những điều thiêng liêng và giới hạn không nên vượt qua giữa thế giới âm và dương. Bạn có biết vì sao người xưa sợ cúng cô hồn mời nhầm dã quỷ vào nhà? Dã quỷ hay còn được gọi bằng cái tên quen thuộc trong dân gian là cô hồn dã quỷ, là những linh hồn không nơi nương tựa, không ai thờ cúng, chết tha hương nơi đất khách quê người. Vì xương cốt không được trở về quê cũ, hồn phách không được an táng tử tế, nên dã quỷ mang theo nỗi oán hận, u uất không thể tiêu tan. Trong văn hóa dân gian Á Đông, dã quỷ là một trong 12 loại quỷ phổ biến nhất. Truyền thuyết kể rằng, vì lòng nhớ quê hương khôn nguôi, dã quỷ thường lang thang khắp trốn, đặc biệt là vào các dịp lễ Tết, Vu Lan hay rằm tháng 7, ngày xá tội vong nhân, với hy vọng tìm được người đồng hương hoặc ai đó ban cho chút lửa, chén cơm, giọt nước. Không được ai cúng kiếng, họ thường quấy phá người sống để xin ăn hoặc đơn giản là để được chú ý. Có người nói rằng những tiếng chó tru lúc nửa đêm, tiếng bước chân khẽ vang ngoài hiên lúc trời chạng vạng hay bóng người thấp thoáng cuối con hẻm vắng đều là dấu hiệu của dã quỷ. Dân gian lưu truyền, dã quỷ vào nhà, gia đạo bất an, trăm sự lụn bại. Do đó, người xưa luôn thận trọng khi cúng cô hồn, thậm chí có tục lệ cúng ngoài ngõ, không mời vào nhà, nhằm tránh để loại quỷ này trú ngụ trong gia cư. Trong cuốn Kỳ thư Sơn Hải Kinh, tuy không trực tiếp dùng từ dã quỷ, nhưng có nhiều đoạn ghi chép về những hồn ma phiêu bạt, không đầu thai, sống ở những vùng núi hoang vu, được xem là biểu hiện cổ xưa của dã quỷ, những linh thể bị bỏ rơi bên lề cõi âm. Dã quỷ là hiện thân của cô đơn, của nỗi buồn vĩnh viễn không nơi gửi gắm. Dù đáng sợ, nhưng nếu hiểu và biết cách an ủi, dã quỷ cũng chỉ là một linh hồn đáng thương, đang đi tìm một lời tiễn biệt đúng nghĩa từ cõi nhân gian. Bạn có bao giờ thấy người quen hiện về trong giấc mơ với ánh mắt oán hận? Lệ quỷ. Lệ quỷ là một trong những loài ác linh trong văn hóa dân gian Á Đông. Tên gọi lệ ở đây không chỉ mang nghĩa là nước mắt, mà còn thể hiện nỗi oán hận sâu nặng, là những giọt lệ không thể rơi,
hóa thành căm thù cháy bỏng. Lệ quỷ hình thành từ những linh hồn chết oan, chết không toàn thây, không được chôn cất hoặc thờ phụng đúng nghi lễ, khiến oán khí tích tụ, hóa thành quỷ dữ, đi khắp nơi gieo rắc tai họa để đòi lại công bằng cho chính mình. Khác với nhiều loài quỷ khác có hình thù dị dạng, lệ quỷ không có hình dạng cố định. Chúng có thể hóa thành người quen, biến thành trẻ con, người già, thậm chí ẩn thân trong những làn sương mù mờ ảo lúc rạng sáng để mê hoặc người sống. Người xưa truyền rằng, nơi nào có lệ quỷ vãng lai, nơi đó thường xảy ra nhiều điều bí ẩn. Người sống mắc bệnh lạ hoặc mộng mị không yên. Trong nhiều câu chuyện truyền miệng, lệ quỷ đòi tế lễ, nếu không sẽ phá nhà, hại người, khiến cả làng xóm phải lập đàn cầu siêu. Nhưng khác với những hồn ma đơn lẻ, lệ quỷ thường không dễ siêu độ, bởi lòng oán hận quá nặng. Chỉ khi được minh oan hoặc hóa giải hận thù, chúng mới có thể đầu thai chuyển kiếp. Vì quá hung tàn và đáng sợ, lệ quỷ từ lâu đã trở thành hình tượng phổ biến trong truyện dân gian, kịch cổ và tranh vẽ bùa trấn tà. Các đạo sĩ thường dùng bùa chú, chuông đồng hoặc gương bát quái để trấn áp loại quỷ này. Nếu bạn nghe tiếng người gọi giữa sông, tuyệt đối đừng quay đầu lại. Thủy quỷ, hay còn gọi là ma da, là một trong những loài quỷ đáng sợ và phổ biến nhất trong văn hóa dân gian vùng sông nước của nhiều nước Á Đông. Đây là những oán linh chết đuối, không siêu thoát, linh hồn bị giam cầm dưới nước, lâu ngày tẩm đầy âm khí, cuối cùng hóa thành ác quỷ chuyên dìm người sống để tìm kẻ thấy mạng. Theo truyền thuyết, thủy quỷ thường mang ngoại hình kỳ dị, mắt xanh lá hoặc đỏ rực, da trơn bóng như được bôi dầu, thân thể lạnh ngắt, khi trồi lên mặt nước chỉ thoáng hiện như bóng đen lấp loáng. Trong nước, chúng bơi lội nhanh nhẹn như dái cá, thường núp dưới những nơi nước sâu, nước xoáy, ao tù hoặc khúc sông bị nguyền rủa. Dân gian tin rằng người chết đuối nếu không được vớt xác, không ai cúng viếng hoặc chết oan ức thì sau 7 ngày sẽ bị âm khí thủy vực hấp thụ, mất dần nhân tính và hóa thành thủy quỷ. Chính vì vậy, loài quỷ này căm thù người sống, đặc biệt là những ai vô tình vui đùa hay lội nước gần nơi chúng cư ngụ. Để giải thoát cho bản thân, thủy quỷ sẽ tìm người thế mạng bằng cách giả tiếng kêu cứu, biến thành người quen hoặc tạo ảo ảnh trên mặt nước khiến người sống tự ngã xuống. Một trong những đặc điểm lớn nhất của thủy quỷ là sợ lửa. Người xưa vì thế thường mang theo bó đuốc hoặc bật lửa khi đi đêm qua vùng nước sâu. Có nơi còn rắc tro, đốt giấy vàng mã hoặc gọi hồn trả vía nhằm tránh bị thủy quỷ ám. Đặc biệt, trong dân gian miền Nam Việt Nam, hình tượng ma da, một dạng thủy quỷ, càng trở nên rùng rợn hơn. Người ta kể lại rằng ma da thường hiện lên với mái tóc dài rũ rợi, mặt trắng bệch, trồi lềnh bềnh trên mặt nước vào những đêm trăng. Nếu thấy người đi một mình, ma da sẽ vẫy gọi hoặc khóc lóc, dụ dỗ người đến gần và kéo họ xuống đáy nước. Thủy quỷ không chỉ là hình ảnh rùng rợn trong truyền thuyết, mà còn là lời cảnh báo từ tổ tiên về sự nguy hiểm của sông nước, đồng thời là lời nhắc nhở về tín ngưỡng siêu độ, cúng tế để không ai phải hóa thành oan hồn vất vưởng dưới đáy sông sâu. Không phải quỷ nào cũng hại người, có loài chỉ cầu mong một lần được minh oan. Oan quỷ. Oan quỷ là một trong 12 loài quỷ phổ biến nhất trong văn hóa dân gian Á Đông, đại diện cho những linh hồn chết trong oan ức, mang theo uất hận không thể giãi bày nên hóa thành quỷ. Khác với nhiều ác quỷ hung dữ khác, oan quỷ không hại người mà chỉ mang theo một nguyện vọng duy nhất, được rửa oan. Theo truyền thuyết, hình dáng của oan quỷ không khác người thường, vì thế họ rất khó bị nhận ra. Tuy nhiên, oan quỷ hiếm khi hiện hình. Họ thường chỉ xuất hiện trong giấc mơ hoặc dưới dạng những điềm báo lạ lùng. Họ sẽ tìm đến người có tâm linh nhạy cảm, có khả năng giúp họ giãi bày nỗi oan ức. Oan quỷ không có ác tâm, nhưng nếu bị bỏ mặc quá lâu, oán khí tích tụ ngày càng lớn, có thể khiến họ trở nên lệch lạc, từ linh hồn u uất biến thành linh hồn báo oán, đặc biệt nếu oan khuất của họ quá sâu nặng. Có nơi còn tin rằng nếu một người bị oan quỷ bám theo thì gia đạo sẽ gặp rối ren, người đó thường xuyên bị bóng đè, mê sảng hoặc gặp xui rủi liên miên, như một cách oan quỷ tìm người để lên tiếng giùm họ. Chỉ khi có người nghe được lời kêu oan, giúp họ tìm lại sự thật hoặc đưa kẻ gây ra oan khuất ra ánh sáng, thì oan quỷ mới được siêu thoát. Chính vì vậy, dân gian có câu, quỷ không oan không hiện, mà không oán không về. Câu này nhắc rằng không phải mọi linh hồn đều muốn hại người, có những hoàn hồn chỉ mong được lắng nghe.
Ngày nay, oan quỷ cũng thường xuất hiện trong các truyền thuyết, chuyện ma dân gian, đặc biệt là những câu chuyện báo mộng mở đầu cho hành trình phá án hoặc giải oan, đầy màu sắc tâm linh và huyền bí. Đó cũng là biểu tượng cho khát vọng công lý và sự công bằng vượt qua cả ranh giới giữa sự sống và cái chết. Nếu những linh hồn này thật sự tồn tại, thì liệu bạn có dám đối mặt? Hãy để lại một bình luận chia sẻ cảm nhận của bạn về loài quỷ khiến bạn ám ảnh nhất. Và đừng quên đăng ký kênh Huyền Môn Ký Sự để tiếp tục đồng hành cùng thế giới huyền bí. Do thời gian có hạn, hôm nay xin kết thúc tại đây. Tôi chia sẻ những tư liệu miễn phí về các khía cạnh huyền môn. Chỉ cần trong video hôm nay bạn có được một chút tư liệu lý thú thì tôi đã mãn nguyện rồi. Xin cảm ơn và xin hẹn gặp lại.